Một ngày bình thường, một ngày đẹp trời, khoảng 1,6 tỷ đô la Mỹ sẽ đi qua eo biển Hormuz. Đây là một con số khổng lồ. Nhưng ngay lúc này cánh cửa của con số này đang bị đóng lại. Và đây cũng không phải là lần đầu tiên Iran làm điều này. Lần này có gì khác các lần trước với eo biển Hormuz? Trong quá khứ, Iran thường dùng eo biển Hormuz mỗi khi bị Mỹ siết chặt lệnh trừng phạt kinh tế hoặc căng thẳng quân sự. Nhưng ở đợt phong tỏa tháng 6 năm 2026 này, sự việc lại hoàn toàn khác về tốc độ và bản chất. Nút thắt bắt nguồn từ sự sụp đổ tức tưởi của bản ghi nhớ Islamabad. Đây là một thỏa thuận ngừng bắn đã bị phá vỡ. Hành động đóng cửa lần này diễn ra chớp nhoáng, công khai và quyết liệt. Đây không còn là cuộc đấu tay đôi với Mỹ nữa, mà là cách Iran mượn lạm phát, mượn con số giá cả ở khắp mọi nơi, từ tận châu Âu cho đến tận bát phở ở Việt Nam để cả thế giới phải lên tiếng. Tại sao người ta không đi đường khác? Tại sao cứ phải chui qua cái eo biển này? Câu trả lời là không còn con đường nào khác nữa, hoặc nếu có thì cũng quá bé. Các nước Ả Rập đã cố gắng xây đường ống dẫn dầu qua sa mạc. Họ muốn bơm thẳng dầu ra Biển Đỏ để tránh eo biển Hormuz. Nhưng đường ống thì nhỏ xíu, và hơn 80% lượng dầu của Trung Đông vẫn phải buộc đi qua eo biển Hormuz thông qua các tàu chở dầu. Bây giờ chúng ta hãy nói về lý do. Tại sao Iran lại đóng cửa eo biển Hormuz lần này? Chuyện này không bắt đầu trên mặt biển, nó bắt đầu từ những ngọn đồi đầy khói bụi ở miền nam của đất nước Liban. Mọi thứ tưởng chừng như đang rất tốt đẹp. Cách đó vài hôm, báo chí còn rầm rộ đưa tin vui. Mỹ, Iran và Qatar đã làm trung gian cho một thỏa thuận ngừng bắn. Họ gọi đó là bản ghi nhớ Islamabad. Mọi người đều vỗ tay, các bên hứa sẽ ngừng bắn súng. Các tàu chở hàng bắt đầu nổ máy chuẩn bị đi qua eo biển. Cả thế giới thở phào nhẹ nhõm vì nghĩ hòa bình đã đến. Nhưng mọi thứ thay đổi nhanh quá. Chỉ vài giờ sau, đùng một cái, Israel đã mang máy bay ra ném bom. Quân đội Israel tấn công hàng chục mục tiêu ở miền nam Liban. Miền nam Liban có gì? Họ nhắm vào lực lượng Hezbollah. Israel giải thích rằng họ phải làm vậy. Họ bảo Hezbollah đã vi phạm lệnh ngừng bắn trước, và họ cho rằng Hezbollah đã bắn đạn vào lính Israel, nên Israel phải đánh trả để tự vệ. Đại sứ Israel tại Mỹ cũng khẳng định như thế. Nhưng Iran thì không nghĩ vậy. Đối với Iran, Hezbollah là một người anh em thân thiết. Iran cho rằng Israel đã lợi dụng thỏa thuận ngừng bắn và Israel dùng thời gian mọi người lơi lỏng để tiến quân chiếm vị trí đẹp. Lực lượng Hezbollah dĩ nhiên cũng đánh trả quyết liệt. Cuối cùng, hàng chục người đã thiệt mạng ở Liban. Lời hứa hòa bình đã vỡ tan thành từng mảnh. Iran rất tức giận. Bộ Tư lệnh tối cao của họ lập tức họp bàn. Họ quyết định đáp trả, nhưng họ không giải bom, không bắn tên lửa vào Israel. Họ chọn cách đánh vào chỗ đau nhất của cả thế giới. Đó là nền kinh tế. Ai cũng phải sống bằng kinh tế. Họ tuyên bố đóng cửa eo biển Hormuz thêm một lần nữa. Lý lẽ của Iran rất đơn giản. Họ bảo rằng cam kết phải đi đôi với cam kết. Nếu Mỹ và Israel không giữ lời hứa ngừng bắn, thì Iran cũng không có nghĩa vụ phải giữ eo biển Hormuz lúc nào cũng trong trạng thái mở. Lần này, họ đóng cửa bằng cách nào? Bạn có thắc mắc Iran đóng cửa eo biển kiểu gì hay không? Chắc chắn là họ không cần phải xây một bức tường bê tông ở trên biển. Đó là chuyện viễn tưởng. Ở trong thế giới hàng hải, đóng cửa một tuyến đường dễ dàng hơn rất nhiều. Đầu tiên họ đưa ra một thông báo chính thức mà chúng ta đã biết rồi. Họ cấm mọi tàu thuyền đi qua. Vùng nước đó lập tức biến thành khu vực chiến sự. Tiếp theo, lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran bắt đầu hành động. Họ tung ra những đội xuồng cao tốc tàng hình. Những chiếc xuồng này nhỏ nên gọi là tàng hình, chạy nhanh nên gọi là tàng hình, và xuồng này thì chở lính có vũ khí. Chúng lượn lờ quanh các con tàu chở hàng khổng lồ, áp sát và yêu cầu tàu hàng phải quay đầu về bờ. Trên bờ, các radar của Iran bật sáng, tên lửa chống hạm được đặt trong tư thế sẵn sàng khai hỏa. Iran không cần phải bắn chìm một con tàu nào cả, không cần phải dựng một bức tường nào cả. Sự đe dọa thôi là đã quá đủ rồi. Hãy đặt mình vào vị trí của một ông chủ công ty vận tải biển. Bạn có một con tàu trị giá hàng trăm triệu đô la Mỹ. Trên tàu là khối lượng dầu trị giá hàng trăm triệu đô la Mỹ nữa. Bạn có dám cho con tàu đó đi vào vùng nước đang bị bắn tên lửa hay không? Chắc chắn là không rồi. Hơn nữa, các công ty bảo hiểm sẽ lập tức ra tay. Không một công ty bảo hiểm nào dám đền bù cho một con tàu cố tình đi vào vùng chiến sự. Họ sẽ cắt hợp đồng bảo hiểm ngay lập tức. Họ sẽ tăng phí bảo hiểm lên gấp hàng chục lần nếu như không cắt. Mức phí cao đến mức không một chuyến hàng nào có thể tạo ra lãi suất ở đây cả. Thế là các chủ tàu đành phải thả neo và không đi nữa. Dừng lại ở khơi, chờ đợi. Bức màn sắt đã thực sự buông xuống mặt biển tại eo biển Hormuz. Đến đây nhiều người sẽ nói chuyện này thì chẳng liên quan đến mình. Rằng cái chiến sự ở Trung Đông thì kệ họ. Ở Việt Nam mình vẫn đi làm, vẫn nhận lương, vẫn ăn uống, vẫn vui chơi cơ mà. Nhưng sự thật không phải là như vậy. Thế giới này là một mạng lưới khổng lồ. Tất cả mọi thứ đều dính chặt vào nhau.
Ngay khi tin tức Iran đóng cửa eo biển được phát đi, các sàn chứng khoán trên thế giới đã lập tức rực lửa. Giá dầu thô không tăng từng chút một đâu, nó dựng đứng lên như một ngọn núi mà nó đã từng như thế rồi. Và xăng dầu thì không chỉ dùng để chạy xe máy đi làm, nó là máu của toàn bộ chuỗi vận chuyển trên toàn cầu. Mọi thứ bạn thấy xung quanh mình đều cần vận chuyển. Cái điện thoại bạn đang cầm, cái áo bạn đang mặc, hộp sữa con bạn đang uống, mớ rau bạn mua ngoài chợ, tất cả đều phải đi trên những chiếc xe tải, những con tàu biển hoặc những chuyến máy bay. Và xăng dầu sẽ tăng. Họ sẽ cộng tất cả chi phí đó vào giá vận chuyển. Tiền giá vận chuyển tăng lên, cuối cùng thì chi phí đó đổ dồn lên giá bán của một món hàng. Người tiêu dùng chính là người phải trả toàn bộ số tiền chênh lệch đó. Chúng ta hãy làm một ví dụ cho dễ hiểu. Khoảng cách từ một chiếc xuồng cao tốc ở Iran đến bát phở ở Việt Nam ngắn hơn bạn tưởng rất nhiều. Hãy nhìn vào một bác nông dân đang trồng lúa ở Việt Nam. Để lúa tốt, bác phải bón phân. Một trong những loại phân phổ biến nhất là ure. Phân ure được làm từ gì? Nó được làm từ khí đốt tự nhiên. Khu vực Vịnh Ba Tư không chỉ bán dầu, họ còn bán rất nhiều khí đốt. Khi eo biển đóng lại, khí đốt không xuất khẩu được. Thiếu khí đốt thì các nhà máy phân bón trên thế giới phải giảm sản xuất. Phân bón trở nên khan hiếm. Thế là giá phân bón tăng vọt. Bác nông dân phải mua phân bón giá đắt hơn. Chưa hết, bác phải thuê máy cày để làm đất. Máy cày chạy bằng dầu, giá dầu tăng, tiền thuê máy cày cũng tăng. Thu hoạch lúa xong, bác phải thuê xe tải chở lúa ra nhà máy để mà xay sát. Tiền cước xe tải cũng tăng. Để không bị lỗ, bác nông dân buộc phải bán lúa với giá cao hơn. Gạo về đến chợ đầu mối với mức giá đã cộng thêm nhiều chi phí mới từ bác nông dân. Chị tiểu thương ở chợ cũng phải tốn thêm tiền xăng để đi chở hàng. Chị bán gạo giá đắt hơn cho bà chủ quán phở. Bà chủ quán phở sáng nay đi chợ thấy giá gạo tăng, giá thịt bò cũng tăng vì thức ăn chăn nuôi vận chuyển đắt lên. Tiền ga để ninh nồi nước cũng tăng theo giá dầu mỏ trên thế giới. Thế là mọi thứ đều tăng. Cuối cùng thì bà chủ quán phải lấy cái bút sửa lại bảng giá treo ở trên tường. Hôm qua bát phở giá 50.000, hôm nay bát phở đã lên 60.000. Bà chủ quán cười trừ xin lỗi khách. Bà nói giá cả mọi thứ đều lên, không tăng giá thì chỉ có nước dẹp tiệm. Bạn thấy đó, chẳng có tiếng súng nào ở Việt Nam cả, nhưng túi tiền của bạn vẫn bị thủng một lỗ nhỏ. Và cái lỗ đó là do eo biển Hormuz gây ra. Cái đáng sợ nhất không chỉ là bát phở, nó là lạm phát trên diện rộng. Mọi mặt hàng sẽ cùng nhau thiết lập một mặt bằng giá mới, từ chai dầu ăn, bó rau cho đến viên thuốc. Tiền lương của bạn thì đôi khi vẫn thế, nhưng mọi thứ bạn cần mua đều đắt hơn. Mức sống của gia đình bạn cũng sẽ bị kéo tụt xuống. Đó là một ví dụ rất điển hình thôi. Và cả thế giới đều như thế chứ không chỉ riêng gì Việt Nam. Nhiều quốc gia bị ảnh hưởng lớn hơn Việt Nam. Vậy thế giới đang phản ứng ra sao trước cú sốc này? Tất nhiên là các siêu cường không nhìn thế giới trong hỗn loạn, họ có những kế hoạch của riêng mình. Kế hoạch đầu tiên là xả kho dự trữ dầu chiến lược. Các nước lớn như là Mỹ, Trung Quốc, các nước châu Âu đều có những hang khổng lồ để chứa dầu. Họ tích trữ dầu từ lúc giá rẻ, dùng nó để phòng những lúc chiến tranh hay thiên tai. Khi eo biển Hormuz đóng cửa, Mỹ sẽ bắt đầu bơm dầu từ kho dự trữ ra thị trường. Việc này giống như bạn vứt một tảng băng vào chảo nước đang sôi. Nó giúp làm dịu giá cả xuống một chút, nó trấn an tâm lý hoảng loạn của các nhà đầu tư nhưng không giải quyết được triệt để. Nhưng kho dự trữ không phải là chiếc túi thần kỳ của Doraemon, nó có giới hạn. Nếu lấy ra dùng mãi thì cũng sẽ cạn. Kho dự trữ có thể cứu vãn tình hình trong vài tuần, cùng lắm là vài tháng, chứ không thể bù đắp được lỗ hổng khoảng 20 triệu thùng dầu mỗi ngày nếu Iran cứ đóng cửa eo biển Hormuz mãi mãi. Giải pháp gốc rễ vẫn là nằm ở đàm phán, vẫn phải nói chuyện với nhau. Chính vì thế một cuộc chạy đua ngoại giao nghẹt thở đang được diễn ra tại Thụy Sĩ. Mỹ và Iran, họ có 60 ngày để thảo luận. Nhiệm vụ của họ là rất quan trọng. Đầu tiên họ phải dập tắt ngọn lửa ở Liban. Mỹ sẽ cần thuyết phục Israel ngừng bắn ở Liban. Có như vậy thì Iran mới chịu lùi bước. Sau đó phải tìm một giải pháp lâu dài. Họ phải bàn về chương trình hạt nhân của Iran. Phải vẽ ra những lằn ranh đỏ để không bên nào vượt qua. Phải xây dựng lòng tin. Đây là một công việc cực kỳ khó. Các bên ở Trung Đông đều ghét nhau từ nhiều thập kỷ nay. Việc bắt họ tin tưởng nhau giống như bắt lửa ở chung với nước. Nhưng họ buộc phải làm. Sinh mệnh của nền kinh tế thế giới đang đặt trên vai những nhà đàm phán này. Lúc này đây, tất cả những gì chúng ta có thể làm là theo dõi và hy vọng. Nếu eo biển Hormuz vẫn đóng cửa, mọi quốc gia đều sẽ gặp khó khăn. Còn đối với mỗi người chúng ta, có lẽ đã đến lúc phải sắp xếp lại chi tiêu trong cái thời kỳ mà thế giới đầy biến động này. Vì trong thế giới phẳng này, không ai có thể đứng ngoài cuộc cả. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới.
Đừng ngần ngại hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.